Rất là cảm ơn chị gái đã chụp ảnh cho em gái nha. Chị cũng ra chụp rất là da gì và này nọ nha. Hình ảnh rất là sắc nét, đẹp nha. Có thể là em tạo dáng chưa được đẹp lắm. Chụp ảnh quá trời quá đất luôn. Bao nhiêu bức hình. Trời nghịch ngợm quá sức luôn. Ảnh rất là đẹp. Hy sinh vì nghệ thuật, không sợ trời nắng. Khung cảnh của tượng đài Bác Hồ với nông dân rất là đẹp nha. Mặt trời rất là nắng chói chang luôn ấy. Vẫn hy sinh về nghệ thuật để chụp ảnh. Quá là nồng cháy với nghệ thuật. Mít thối. Quá trời quá đất luôn. Hai chị em không ngừng nghỉ. Bye bye.